qua thì gia đình tôi, mọi người rất là muốn các bạn đến đây để mà gặp lại toàn thể quý tín hữu ở đây. Hai con tôi thì luôn luôn nói rằng khi nào mới được đi linh kinh. Bởi vì đầu tiên thì chúng tôi muốn về đây nhưng vì có một vài trở ngại cho nên chúng tôi đã ở casino. Cho nên một lần nữa xin thay mặt cho gia đình xin cảm ơn một sự và thánh. Chúng ta mở ra con sách Tin Lành Ma-thi-ơ đoạn thứ 25. Tôi phép được đọc từ câu 31 tới câu 46. Khi con người ngự trong sự vinh hiển mình mà đến với các thiên sứ thánh, thì Ngài sẽ ngồi trên ngôi vinh hiển của Ngài. Muôn dân nhớ lại trước mặt Ngài, rồi Ngài sẽ chia người này với người khác ra, như kẻ chăn chiên chia chiên với dê ra, để chiên ở bên hữu và dê bên tả. Bây giờ vua sẽ phán cùng những kẻ bên hữu rằng: hỡi các ngươi được cha ta ban phước, hãy đến mà nhận lấy nước thiên đàng đã sắm sẵn cho các ngươi từ khi dựng nên trời đất. Vì ta đói, các ngươi cho ta ăn; ta khát, các ngươi cho ta uống; ta là khách lạ, các ngươi tiếp rước ta; ta cần buồn, các ngươi mặc cho ta; ta đau, các ngươi thăm ta; ta bị tù, các ngươi viếng ta. Lúc ấy người công bình sẽ thưa rằng: lạy Chúa, khi nào chúng tôi đã thấy Chúa đói mà cho ăn, hoặc khát mà cho uống? Lại khi nào chúng tôi đã thấy Chúa là khách lạ mà tiếp rước, hoặc trần truồng mà mặc cho? Hay là khi nào chúng tôi đã thấy Chúa đau hoặc bị tù mà đi không tiếng Chúa? Vua sẽ trả lời rằng: quả thật ta nói cùng các ngươi, hễ các ngươi đã làm việc đó cho một người trong những người rất hèn mọn này của anh em ta, hãy đã làm cho chính mình ta. Kế đó Ngài sẽ phán cùng những người trở lên ta rằng: hỡi kẻ bị dụ, hãy lui ra khỏi ta, đi vào lửa đời đời đã sẵn sàng cho các vị và những vị sứ đó. Vì ta nói các ngươi không cho ta ăn, ta khát các ngươi không cho ta uống, ta là khách lạ các ngươi không tiếp rước ta, ta cần buồn các ngươi không mặc cho ta, ta đau và bị tù các ngươi không thăm viếng. Đến khi các người này bèn thưa lại rằng: lạy Chúa, khi nào chúng tôi đã thấy Chúa đói hoặc làm khách lạ, hoặc trần truồng hoặc đau hoặc bị tù mà không còn tiền cả nước? Ngài sẽ đáp lại rằng: quả thật ta nói cùng các ngươi, hễ các ngươi không làm việc đó trong một người trong những người rất hèn mọn này, ấy là các ngươi đã không làm cho ta nữa. Rồi những kẻ này sẽ vào trừng phạt đời đời, còn những người công bình sẽ vào sự sống đời đời. Cảm tạ Chúa vì Ngài chúng con có cơ hội để học lời Chúa sáng hôm nay. Nguyện xin Thánh Linh của Chúa ban cho con sự hiểu biết và sức lực, quyền năng để làm theo lời dạy dỗ của Chúa. Xin Chúa ở cùng chúng con trong thời gian này. Con cảm tạ Chúa của mình. Bao nhiêu người trong chúng ta ngày nay sẵn sàng để mà đối mặt với Chúa Giêsu? Ngày ấy sẽ là ngày vui mừng hay là sẽ là cái ngày mà chúng ta sợ hãi? Chúng ta sẽ nghênh đón Chúa hay là sẽ tìm cách để mà lẩn trốn? Có một người nọ vì làm ăn rất là phát tài, có rất là nhiều tiền bạc, có rất là nhiều của cải, thì hôm người này cũng là một tín đồ. Một hôm thì người đó nằm chim bao và thấy Chúa Giêsu đến với mình, và chỉ trong cái chim bao thì thấy là Chúa bắt cái bàn tay mời gọi người đó theo Chúa, thì người đó giật mình như vậy. Có một hồi tôi không biết là người đó nghĩ như thế nào về sự kêu gọi của Chúa theo mình, nhưng mà theo cái người tín đồ này thì người đó nghĩ rằng lúc đó Chúa kêu mình phải chết về với Chúa. Nhưng mà người đó rất là sợ hãi, bởi vì người đó nói rằng: Chúa ơi, con chưa muốn đi, của cải con còn nhiều lắm, gia tài con còn nhiều lắm, con còn muốn ở đây để mà hưởng, con chưa muốn về với Chúa bây giờ. Người đó sẽ chết. Kính thưa quý vị, nếu Chúa hiện đến với quý vị ngày hôm nay thì quý vị sẽ có phản ứng như thế nào? Riêng tôi thì tôi rất mong gặp Chúa, tôi nghĩ rằng đó là một điều phước hạnh. Nếu mà tôi được về với Chúa thì tôi sẽ đi về. Những người đó lại sẽ thương nhớ, nhưng mà tôi nghĩ rằng đó là phước hạnh mà Chúa ban cho mình để mình về với Chúa.
Sự cuối cùng sẽ đến cái điều. Không ai chúng ta thoát khỏi cái điều đó cả. Chúng ta có thể qua đời trước khi Chúa trở lại, hoặc là Chúa sẽ đến hôm nay mai và chúng ta sẽ nhìn thấy sự vinh quang của Chúa và sự cuối cùng sẽ đến. Nguyên đoạn Kinh Thánh của Matthew thứ 25 đó thì có 3 câu chuyện mà chúng ta học. Thứ nhất là cái câu chuyện về 10 người nữ đồng trinh để nhắc cho chúng ta là chúng ta cần phải chuẩn bị sẵn sàng để nghênh đón Chúa. Chúa sẽ trở lại, chúng ta có sẵn sàng hay không? Câu chuyện thứ hai đó về các talent để dạy chúng ta là chúng ta phải biết sử dụng tài năng, ân tứ mà Chúa ban. Nếu mà chúng ta không biết sử dụng nó thì chúng ta sẽ mất tất cả. Và câu chuyện thứ ba đó là cái sự phán xét sau cùng, nói đến là Chúa sẽ phân biệt những người tốt, những người xấu. Là cái bài học mà hôm nay tôi muốn chúng ta lên. Tôi nghĩ là chúng ta đọc cái phần Kinh Thánh đoạn thứ 25 thì nhiều người chúng ta có lẽ là đã học về 10 người nữ đồng trinh về các talent rồi. Nhưng lắm khi chúng ta đọc cái phần thứ 3 này thì chúng ta chỉ lướt qua mà thôi. Nhưng tôi nghĩ đây là một phần Kinh Thánh rất là quan trọng, rất là căn bản. Chúng ta đã xem lại phần Kinh Thánh này. Khi Chúa Giêsu ngự trên gai thì Ngài phân chiên và dê ra, phân loài người chúng ta đi là phân chiên và dê ra. Chiên thì chỉ về người của mình, và dê thì chỉ về những người bị rủa. Tôi không phải là làm nông nại cho nên tôi không biết là cái đặc tính của chiên với dê nó khác nhau như thế nào. Và tôi cũng không hiểu là tại sao mà Chúa Giêsu và chúng ta ngày nay thì rồi cũng theo câu chuyện dê thì chúng ta nghĩ là nó là con vật hiền hơn, còn chiên xin lỗi, còn dê thì là có cái tính hơi xấu. Tôi không biết là như thế nào, nhưng mà nếu mà chúng ta chỉ nhìn thì chúng ta thật sự nó đồng ý như vậy. Chiên thì thường ở ngoài đầu chúng ta thấy nó đi rất là nhẹ nhàng, nó đi lên cái đàn mà nó vâng lời theo cái người dân của mình, đi đâu thì đi đâu đó. Dê thì nó luôn luôn nó là tự lập, nó chạy đi tới cùng hết. Ở Việt Nam thì tôi có vào một cái khu vực mà ngày nay họ ăn dê để họ bán thịt dê Việt Nam bây giờ những người họ thích ăn dê thì tôi hỏi những người họ mua dê như thế nào, nó rất là dễ, cứ mỗi ngày cái thả đi và nó leo lên núi nó trèo nó tự ăn, thì chiều mình kêu nó về. Tôi không biết là phải là Chúa muốn nói là chúng ta là những người theo Chúa thì phải như chiên, phải hiền lành nghe theo lời Chúa và luôn luôn như vậy hay không. Nhưng mà chúng ta xem lại về phần Kinh Thánh này chúng ta sẽ biết rằng Chúa phân biệt người công bình và những người bị rủa như thế nào. Chúng ta xem lại Chúa gọi người công bình hay là những người được phước như thế nào. Chúa đến và phán rằng bây giờ vua sẽ phán cùng những kẻ hung hữu rằng hỡi các ngươi được cha ta ban trước, hãy đến mà nhận lấy nước thiên đàng đã sẵn sàng các ngươi từ khi dựng nên tại đất. Vì ta đói các ngươi cho ta ăn, ta khát các ngươi cho ta uống, và khách lạ các ngươi tiếp nước ta cần truồng các ngươi mặc cho ta đau các ngươi không ta bị tù các ngươi kiếm ta. Những người được Chúa ban phước là những người biết đáp ứng những nhu cầu của anh em Ngài như chính mình Ngài. Bởi vì khi mà Chúa nói câu đó những người công bình nói như thế nào, chúng tôi đâu có gặp Chúa bao giờ mà làm những điều đó, thì Chúa trả lời rằng quả thật ta nói của các ngươi, hệ các ngươi đã làm việc đó cho một người, cho những người rất nhẹ nhõm này của anh em ta ấy là đã làm cho chính mình ta vậy. Cái câu hỏi chúng ta phải đặt đó là như vậy thì anh em Chúa là ai? Nếu chúng ta muốn được sự công bình, chúng ta phải giúp đỡ anh em Chúa. Giúp đỡ anh em Chúa như là chúng ta giúp đỡ Chúa. Vậy thì anh em Chúa là ai? Thì chúng ta có thể mở ra trong Matthew đoạn thứ 12 câu 46 đến câu 50, chúng ta thấy rằng những người làm theo ý muốn của Chúa là anh em Chúa. Chúa kể là gia đình của Chúa. Như vậy thì anh em của Chúa ngày nay là ai? Có nhiều khi chúng ta đọc Kinh Thánh thì chúng ta chỉ đọc nó như là những cái gì của quá khứ, chúng ta hiểu, nhưng mà chúng ta cần phải áp dụng về đời sống chúng ta. Anh em Chúa nói là ai là theo ý muốn
ngày nay ai là anh em của Chúa đây? Quý vị có muốn được xưng công bình trước mặt Chúa không? Điều kiện để được xưng công bình đó là chúng ta phải yêu thương nhau. Và tất cả chúng ta ở đây, những người đã tiếp nhận Chúa, đã yêu mến Chúa, trong hội thánh của Chúa, chúng ta là anh em với nhau. Khi một tín hữu gặp khó khăn hoạn nạn đau khổ, chúng ta có bổn phận phải giúp đỡ họ, chia sẻ với họ. Rất tiếc là ngày nay hội thánh của Chúa thì có một số người không sống theo sự dạy dỗ này của Chúa. Thay vì nâng đỡ yêu thương đùm bọc cho nhau, thì họ lại lơ đi. Hơn thế nữa, họ vui mừng khi thấy người ở trong Chúa, những người mà mình không ưa thích đó, lăn vào cảnh hoạn nạn. Thậm chí họ chính là người chỉ nói xấu, người vu cáo, hãm hại mình, chị em mình ở trong Chúa. Quý vị là tín hữu của Chúa đang sống trong sự yêu thương hay là đang sống trong sự yêu thương? Nếu từ ngoài nhìn vào thánh của Chúa, họ sẽ thấy gì? Nếu tôi hỏi một người nào đó quen với quý vị là anh đó như thế nào, chị đó như thế nào, ông đó như thế nào, bà đó như thế nào, thì người đó sẽ nói với tôi cái gì? Họ sẽ nói với tôi rằng ông bà đó, anh chị đó rất là tốt, nên biết, nên thân với người đó. Hay là họ sẽ nói rằng thôi nha, đừng có lại gần người đó, nguy hiểm lắm. Họ sẽ gọi, họ sẽ nói với rằng hãy đến làm quen, hay là hãy đến lắm xa người đó. Nếu chúng ta không biết yêu thương nhau, không biết giúp đỡ nhau, thì Kinh Thánh nói rằng chúng ta sẽ bị kể là những kẻ bị rủa. Chúng ta sẽ so sánh ra được cái sự tương phản giữa người mà được kể là công bình và những người bị rủa như thế nào. Cái người công bình đó là họ làm việc vô điều kiện, họ làm rất giỏi mà đó là vì tấm lòng yêu thương của họ nhất. Và khi Chúa Giêsu nói là vì ta đã nói ra khác, đã trần truồng, đã bị tù, các người thân ta biến ta, giúp cho ta, cho ta mặc, cho ta ăn, thì những người này suy nghĩ lại là khi nào chúng ta thấy Chúa? Những công việc họ làm một cách vô tư, họ không có suy nghĩ đó, họ không có cần một cái gì cho họ cả, họ chỉ muốn vì tình yêu thương giúp đỡ người khác mà thôi. Nhưng mà ngược lại, những người bị rủa thì họ như thế nào? Chúng ta tự tưởng tượng nha, ở trên thiên đàng của Chúa, Chúa đang ngồi trên ngai và Chúa đang xử, thì một bên đó là người của mình, một bên là Chúa đã nói trước rồi, các ngươi là người được ta cha ta ban phước vì các ngươi làm những việc này. Trong lúc người bị gian ác, người bị rủa, đứng bên kia nghe Chúa nói với người của mình, chỉ là tưởng tượng cái người bên đây họ suy nghĩ thế nào? Tôi nghĩ rằng họ rất là hoang mang, lo sợ phải không? Họ biết trước là cái câu hỏi của Chúa hỏi họ như thế nào rồi, thì bây giờ họ phải suy nghĩ một cách để mà biện luận cho những cái việc của mình làm. Thưa quý vị, một số người ngày nay đó thì họ làm việc thiện để họ nghĩ rằng mình sẽ nhận được một cái công đức, nhân quả. Họ nghĩ rằng họ làm để có thể là nhận được cái phước từ nơi thượng đế, để được đào thai vào một hoàn cảnh tốt hơn. Một số khác thì họ không tin đến thượng đế nên chỉ biết tìm lợi riêng cho mình, không cần lo nghĩ gì khác nữa. Nhưng mà khi đối diện với Chúa thì tất cả mọi người đó họ phải có một câu trả lời cho Chúa. Và những người này ngay lúc đó họ nghe cái sự phán xét của Chúa cho người của mình, thì họ phải tìm cái lối ra cho mình. Họ tìm cái câu chuyện luận như vậy. Khi nào chúng tôi đã thấy Chúa họ nói một khác mà là cách lạ, cần đồ ở đó nó bị tù, nó không bị ngay nữa. Cái lời biện luận của họ hàm ý là nếu mà họ thấy Chúa bị nói, bị khác, bị tù, thì họ đã lo cho Chúa rồi. Đây là tinh thần của những người yêu nữa. Khác với người công bình đó. Người công bình thì làm mà không nhớ gì cả, họ chỉ biết làm vì được thương của mình thôi. Còn những người này đó là một khi họ làm việc gì đó là họ muốn có một cái lợi riêng, họ giúp cho những người giàu có, giúp cho những người
tài năng giúp cho những người có địa vị, địa thế, để mà khi mà họ cần cái gì đó thì người đó sẽ giúp lại cho mình. Nhưng mà tiếc là họ nhìn cái lợi, cho nên họ không có thấy rằng Chúa đến với mình qua những người khó khăn. Họ có lẽ là trong cái cuộc đời của họ, khi mà họ gặp những người nghèo khó, những người đau yếu, những người bệnh tật, thì những người này là những người đã bị họ chê bai, buồn khổ, kinh thi chạy. Họ mới điều nhận rằng ý nào cũng có Chúa. Nếu mà họ biết là Chúa ở trong những người đó thì là họ đã làm rồi. Chúng ta học được bài học gì ở đây? Chúng ta hãy nhìn những cái đồ xung quanh chúng ta. Ai là người cần sự giúp đỡ của chúng ta? Ai đang có cái nhu cầu mà chúng ta đang làm hơn? Phải chăng Chúa Giêsu đang đưa người đó đến chúng ta, cho chúng ta cơ hội giúp họ như là chúng ta giúp chính mình Chúa? Nếu chúng ta có cái nhìn như vậy, nhìn cái người đau khổ, nhìn cái người mà đang cần sự giúp đỡ chúng ta, mà chúng ta nhìn thấy Chúa ở trong họ, thì tôi nghĩ rằng chúng ta sẽ quan tâm đến họ nhiều hơn nữa. Và chính Chúa nói như vậy, đừng khinh khi những người đó, phải biết yêu thương họ. Nhưng kính thưa quý vị, không phải là Chúa chỉ muốn chúng ta quan tâm đến tín hữu mà thôi. Cái câu đầu thì Chúa nói là phải quan tâm đến những người anh em của Chúa. Một chi tiết quan trọng mà tôi muốn chúng ta chú ý ở đây, đó là chúng ta so sánh lại cái lời của Chúa phán với người thông minh và người bị rủa đó, nó có hơi khác một tí. Các câu như là đói, khát, cần cồn, đau ốm thì dường như giống nhau hết. Nhưng mà chúng ta xem lại câu thứ 40 khi mà Chúa trả lời cho những người thông minh thì Chúa trả lời như thế này: vua trả lời rằng quả thật ta nói của các ngươi, hễ các ngươi đã làm việc đó cho một người trong những người rất hèn mọn này của anh em ta, ấy là đã làm cho chúng mình ta có cái chữ, có các chữ anh em ta đó. Nhưng mà ngược lại khi mà nói đến những người gian ác thì Chúa nói như vậy: hễ các ngươi không làm điều đó cho một người trong những người rất hèn mọn này, không có cái chữ anh em ta đó. Đó là cái chi tiết mà tôi muốn chúng ta học. Chúa muốn chúng ta phải yêu thương mọi người. Tôi nghĩ rằng khi mà Chúa đối diện với những người thông minh, những người mà nói rằng tôi biết Chúa, tôi yêu Chúa, là hội thánh của Chúa, khi chúng ta biết yêu thương anh em với nhau trong hội thánh này, thì tự nhiên cái tình thương của Chúa nó sẽ được lan rộng ra cho người ngoài. Cái đó là lẽ tự nhiên. Nếu mà chúng ta chưa biết yêu thương những người ngoài thì tôi tin chắc rằng trong lòng chúng ta vẫn còn có những cái gì chưa yêu thương cả đến anh em mình. Ngược lại, khi mà Chúa nói với những người bị rủa đó, thì họ là những người không biết yêu thương ai cả. Cho nên Chúa không cần phải nói là phải yêu thương anh em hay yêu thương ai. Các người không biết yêu thương, người tin Chúa, người không tin Chúa thì cũng không biết yêu thương. Cho nên nếu chúng ta phối hợp hai cái điều đó lại thì chúng ta biết rằng Chúa muốn chúng ta phải yêu thương tất cả mọi người. Và khi chúng ta học được cái bài học này thì cái bài học này nó sẽ được áp dụng cho chúng ta phải học, hiểu và làm theo. Đó là chúng ta phải học cách sống như thế nào để xứng đáng là một công dân của Đức Chúa. Ví dụ khi chúng ta học lời của Chúa thì như tôi đã nói lúc ban đầu rồi, chúng ta chỉ đọc và thấy là lời của Thánh Chúa dạy như vậy, nhưng mà lời chúng ta không áp dụng. Chúng ta đã học biết rằng Chúa phân biệt người công bình như thế nào, người bị rủa như thế nào rồi, thì như vậy thì nó áp dụng cho đời sống của tôi ngày nay như thế nào. Chúng ta lại có thể bước lùi lại một cách xem lại Chúa dạy chúng ta như thế nào, Chúa dạy chúng ta sống như thế nào. Chúng ta nhìn lại cái đời sống của Chúa Giêsu khi Ngài đến thế gian,
thì Ngài đã chịu chết, Ngài hạ mình xuống và đồng cảm với những người bị xã hội này loại bỏ. Ngài muốn mọi người biết về tình yêu thương tuyệt đối của Chúa để nhận Ngài làm Chúa Chúa và nhận được sự sống đời đời. Đó là cái trọng điểm trọng tâm mà Chúa đến thế gian này để Chúa dạy chúng ta. Nhưng điều này không có nghĩa là chúng ta chỉ mong đến cái đời sau, không có nghĩa là chúng ta chỉ đi ra giảng về sự cứu rỗi của chúng ta thôi. Chúa Giêsu không chỉ đến thế gian này nói về sự cứu rỗi của Chúa, giảng về nước trời rồi bỏ đi không? Chúng ta đọc cái thánh chúng ta thấy như thế nào? Có phải Chúa đến thế gian Chúa đi đây nói Chúa giảng xong Chúa chết rồi đi? Chúng ta cần phải nhìn kỹ lại cách sống của Chúa. Khi Ngài sống thế gian này, Ngài sống như thế nào? Ngài có sự liên hệ như thế nào với những người xung quanh? Chúng ta cần học cái cách Ngài đối xử với những người xung quanh mình. Chúa Giêsu đến thế gian này để giới thiệu chúng ta về nước trời, hay là nước của trời, cũng như là Ngài dạy chúng ta sống xứng đáng là công dân của nước đó. Ở đây ai mà đã học cái chương trình TE, cái bài đầu tiên đó là chúng ta học về nước trời, nước trời, Kingdom of God hoặc là Kingdom of Heaven đó. Như vậy thì Chúa muốn chúng ta phải sống như thế nào quý vị? Trong sách Ma-thi-ơ thì Chúa Giêsu nhấn mạnh về nước trời. Chúa không chỉ nhấn mạnh về một cá nhân, nhưng nhấn mạnh về một đất nước, một dân tộc, một cộng đồng. A community of God. Nước trời chúng ta một hình ảnh của một vương quốc bao gồm nhiều người ở đó. Hội thánh của Chúa và chúng ta thuộc về cái vương quốc đó. Chúng ta là những tín đồ, chúng ta hợp nhau lại tôn thờ Chúa, yêu thương nhau trong một cộng đồng của Chúa. Và chính Chúa Giêsu đến thế gian này để dạy chúng ta về cộng đồng đó, về cái vương quốc đó. Chúa Giêsu cho chúng ta nhiều tấm gương về cách sống của một cộng đồng trong cái vương quốc đó. Khi nhìn kỹ vào một lời của Chúa, chúng ta sẽ thấy là Chúa không chỉ nhấn mạnh là chúng ta phải làm chứng, rao giảng lời của Chúa, nhưng mà Ngài nhấn mạnh là chúng ta cần phải gần gũi, cần phải quan tâm đến nhu cầu của những người xung quanh. Khi một toàn dân đến nghe Chúa giảng dạy mà họ đói thì Chúa đã làm gì? Chúa đã bảo họ đến. Những người đau bệnh đến gần với Chúa thì Chúa làm gì? Có phải là Chúa chỉ phán hãy làm đi chữa bệnh rồi xong đi không? Có nhiều người Chúa rờ đến họ. Chúng ta không có nhìn thấy được cái hình ảnh của Chúa ngay lúc đó, nhưng mà đọc trong cái thánh chúng ta thấy là những cái sự mà ngày xưa mà khi mà mình rờ đến những người ngu, đó là cái điều rất là kỳ ở đó. Không ai mà đi đụng đến người ngu như Chúa đã biết. Chúa đã rờ đến họ. Chúa rất là quan tâm đến những người nghèo thiếu, những người có nhu cầu. Ngày nay thì cái điều chúng ta đọc được thánh, chúng ta thấy là nhiều kỳ quá. Wow, Chúa làm được những việc rất là hay. Chúa không quyền phép, nhưng mà chắc là chỉ Chúa làm, tôi làm không được. Cho nên chúng ta bỏ qua cái câu chuyện đó. Chúng ta chỉ nghĩ là Chúa làm được thôi. Nhưng kính thưa quý vị, ngày nay Chúa vẫn mang cho chúng ta cái ơn phước. Những người đau yếu, những người bệnh tật, chúng ta có thể cầu nguyện cho họ. Nhưng mà hơn thế nữa, Ngài đã ban phước cho chúng ta. Chúng ta có đầy đủ mọi sự, nhất là chúng ta những người ở đất nước này, đầy đủ mọi sự rồi chúng ta không biết đem những cái gì Chúa ban cho chúng ta để chia sẻ với những cái hay không. Tôi khuyến khích và thánh phải có một cái nhìn mới về những câu chuyện về chức vụ dạy học của Chúa. Chúng ta không nên bỏ qua cái hình ảnh tình thương của Chúa Giêsu đối với mọi người. Ngài đã bày tỏ tình thương của mình qua từng cử chỉ, từng hành động. Bởi vì nếu mà Chúa thật sự Chúa không yêu thương, Chúa chỉ đến chỉ giảng dạy một cách khơi khơi thôi, thì chính Chúa đã không làm đúng với lời của Chúa trong Kinh Thánh. Thì chúng ta biết là trong Câu Thơ nhất là trong điều 3, Chúa nói mình làm bất cứ cái gì mà nếu không có tình yêu thương trong đó thì nó là làm được không?
Cho nên chúng ta thấy được Chúa dạy, Chúa giảng, Chúa ra truyền về nước của Chúa, nhưng mà Chúa cũng có những cái hành động cụ thể bày tỏ cái tình thương đó. Chúa đã ban chúng ta đầy đủ mọi sự. Hội thánh của Chúa ngày nay ở đất nước này thì Chúa ban cho chưa dần. Vậy thì chúng ta có biết chia sẻ chia sẻ cái không? Phải chăng là chúng ta chỉ biết lo chính mình? Hay là chúng ta đi rao giảng về sự cứu rỗi của Chúa nhưng lại thiếu bày tỏ tình thương của Chúa? Vì chúng ta là công dân của vương quốc Chúa nên chúng ta phải sống theo cái gương mà Chúa đã chỉ dạy chúng ta, là một cộng đồng mà Chúa Giêsu là vua, thì chúng ta phải biết yêu thương chăm sóc nhau, không những chỉ trong vòng chúng ta, nhưng chúng ta cũng phải đem tình thương đó ra cho mọi người, cho cộng đồng mà chúng ta đang sống. Nước trời của Chúa rất khó phát triển tại nơi chúng ta sinh sống ở đây nếu chúng ta không noi gương với Chúa, không đem tình thương của Chúa ra cho những người xung quanh. Chúng ta không thể rao giảng về tình thương của Chúa mà lại không thể hiện cụ thể cái tình thương đó qua đời sống của mình. Người chưa biết Chúa sẽ nghi ngờ lời rao giảng của chúng ta nếu chúng ta nói về tình thương mà họ không thấy tình thương đó trong chúng ta. Ở tại Việt Nam thì người ta rất là nghi ngờ lời của mình. Nhưng sau khi chúng tôi đem tình thương của Chúa đến với họ, bày tỏ tình thương đó, thì từ từ họ đã mềm lòng và bắt đầu họ nghe. Tối qua thì họ Thánh đã có xem một vài hình ảnh của tôi. Thì trong những cái trường học mà chúng tôi giúp đó, thì có các cô giáo ở đó và có các cô hiệu trưởng ở đó. Sau một thời gian chúng ta làm việc thì họ bắt đầu họ quen, họ bắt đầu họ đặt những câu hỏi, chúng ta có thể giới thiệu giúp thầy hiểu nhiều hơn về tình thương của Chúa. Thì một cô hiệu trưởng trong một cái trường đó, một ngày nọ thì cổ rất là buồn. Thấy cổ rất là buồn thì chúng tôi mới hỏi là tại sao cô buồn. Thì cổ nói là đứa con trai của cổ mới được gặp thầy. Anh đang nằm trong bệnh viện và không biết là sống hay chết. Thì chúng tôi mới nói rằng như vậy cho chúng tôi xin phép để đi thăm được không? Thì không được. Và đến đó chúng tôi thăm, chúng tôi nói chuyện một ít thì thấy anh đã nằm đó là chỉ hôn mê đó. Chúng tôi mới sang đi nói chuyện với cô gái của cô thì chúng tôi nói là sao phải cô cầu nguyện cha này được không? Thì cậu không có hiểu chữ cầu nguyện là như thế nào, nhưng cậu biết là người tin lành cho nên cậu cũng nói được cái cầu nguyện. Thì chúng tôi đã cầu nguyện cho các anh đó. Sau thời gian chúng ta trở lại đó làm việc trở lại thì cô đến và cô rất là vui vẻ và cảm tôi và nói rằng lời cầu nguyện của các anh các chị rất là linh nghiệm. Tôi hỏi như thế nào? Đó là một tuần sau đó thì đứa con trai đã hồi phục trở về nhà. Cô nói rằng một năm trước đó chính cái con trai này đã bị về tai nạn khác mà nhẹ hơn nhiều, nhưng mà mất cả tháng trời người ta mới hồi phục được. Còn năm cái đó thì lần này cô ta là chẳng những lo cho cái sự sống sự chết, nhưng mà khi tỉnh lại thì cô lại lo là anh này phải hồi phục cho nhanh bởi vì phải đi thi. Nhưng mà cảm ơn Chúa là chỉ sau một tuần anh ta hồi phục vượt lên cái suy nghĩ của cô. Chúng ta chưa có cơ hội để hướng dẫn cô này đến với Chúa. Chúng tôi biết rằng cái hạt giống đã được gieo trong lòng của cô này, của gia đình, của cộng đồng. Nếu chúng ta đã không làm những cái việc thiện, bày tỏ tình thương của Chúa, tôi không nói đây là chúng ta dùng những cái việc thiện để mà dụ người ta nha. Đó là cái điểm khác. Cái nơi chúng ta phải thật sự yêu thương người khác. Những cái nơi mà chúng ta, những cộng đồng mà chúng ta giúp đó, họ nhìn qua công việc của chúng tôi và sau này nhiều người đã đến và nói là mặc dù chúng ta đem tiền xuống so để những cái chút khác rất là ít, nhưng mà họ nói là họ thấy có một cái gì khác giữa công việc làm của chúng tôi và công việc của những cái tổ chức như là Liên Hợp Quốc, UN, ATV. Họ đem tiền rất là nhiều nhưng mà người của họ làm vì công việc chứ không phải vì tình thương. Thành ra chúng ta cần phải đem cái tình thương thật sự và họ sẽ nhìn thấy và họ sẽ biết rằng đó là tình thương của Chúa.
và Chúa sẽ cho họ cái cơ hội để họ tiếp Chúa. Một trường hợp khác đó là cái chương trình về HIV/AIDS đó, thì chúng tôi giúp cho các tổ chức Hoa Sữa để mà họ nấu cháo đem vào giúp cho những người trong cái thời gian cuối cùng của họ ở trong bệnh viện. Họ nằm đó họ bị chết. Mà ở Việt Nam mình á thì có những người mà trong cái bệnh viện này là cái khu đặc biệt là dành cho những người bị tù mà cũng bị bệnh cần chết, nên thành ra có nhiều người thì không có vào đó lo cho những người này ăn uống gì cả, họ để làm chết đó thôi. Nhưng mà cũng có những người có gia đình thì họ cũng thương, cho nên họ vào đó họ chăm sóc. Nhưng mà khi họ thấy tổ chức Hoa Sữa là tổ chức mà chúng tôi giúp để mà đem cháo vào, thì họ nhìn những người này, những người Hoa Sữa như đeo qua có giải thích đó là chính họ là những người bị bệnh, nhưng mà họ tin Chúa rồi, cho nên họ muốn giúp cho những người bị HIV/AIDS khác. Và họ vào đó thì những người ở bệnh viện họ rất là ngạc nhiên. Có một bà cụ đó qua đến, bà nói với cái nhóm Hoa Sữa này: tại sao các anh chị cô cậu cũng bệnh giống như con tôi, giống như cháu tôi, giống như những người nằm ở đây, mà tại sao lại có một cái khuôn mặt vui vẻ, cởi mở và còn giúp chúng tôi nữa? Thì những người trong nhóm Hoa Sữa đó có cơ hội làm chứng là bởi vì chúng tôi có được cái hy vọng của Chúa, chúng tôi có được cái tình thương của Chúa, và chúng tôi biết rằng sống chết là chúng tôi thuộc về Chúa, và hơn nữa thì Chúa ban chúng tôi có cái sức khỏe để mà làm phục vụ trong những ngày còn lại đây. Thì cái bà cụ mà nghe cái câu đó mà đã biết được Chúa, nếu mà cảm thấy Chúa biết noi gương Chúa, đem tình thương đến với người ở trong gia đình của mình, với thân hữu của mình, với những người xung quanh, đối với cộng đồng của chúng ta đang sống ở đây, thì tôi tin chắc rằng nhiều người sẽ có cơ hội tìm đến Chúa hơn. Họ sẽ nghe được về tình yêu thương của Chúa, và họ sẽ nhìn thấy được, chứng kiến được cái tình thương của Chúa qua chúng ta. Hội thánh của Chúa tại đây, quý vị là con dân của Chúa, có chấp nhận noi gương của Chúa không? Chúng ta có nhờ cậy Chúa để đem tình thương cụ thể đến với cộng đồng của mình, đến với anh em của mình, đến với những người có nhu cầu. Hãy nhớ rằng chúng ta đang phục vụ Chúa khi mình phục vụ những người thiếu thốn, những người có nhu cầu. Bởi vì tôi tin rằng không ai chúng ta muốn mình bị rủa, bị kể là kẻ gian ác, nhưng tất cả chúng ta đều muốn trở thành một người con bình, một người Chúa ban Chúa. Tóm lại, hội thánh của Chúa chúng ta phải có những đặc điểm nào? Là một cộng đồng công dân của Chúa, chúng ta phải sống như thế nào? Chúng ta phải hạ mình như Chúa. Chúng ta phải biết chia sẻ với người khác về nước trời, về sự cứu rỗi của Chúa Giêsu, để họ tin người sự cứu rỗi đời đời. Chúng ta phải ghi dựng cái nước trời của Chúa qua cái sự bày tỏ tình thương cụ thể. Hội thánh của Chúa đây thì tôi thì cũng rất vui có cơ hội trở về đây, bởi vì trong cuộc đời của tôi hầu Chúa trong mấy năm qua, thì khi mà người ta hỏi hội thánh nhà của tôi ở đâu đó, thì tôi khó nói, bởi vì Linh Kinh là cái nơi đầu tiên tôi ở, nhưng mà hội thánh Lê2 là cái nơi đầu tiên mà tôi tập sự. Còn hội thánh Saint Louis đó là nơi mà đầu tiên mà tôi làm việc. Cho nên khi mà họ hỏi tôi hội thánh nhà mình mà thánh nào thì tôi phải giải thích như vậy, chứ còn không có thể nói là hội thánh này. Nhưng mà hội thánh ở đây là hội thánh đầu tiên tôi có gọi lớn lên ở đây là đất Mỹ này. Nhưng mà bây giờ tôi đã đi lâu rồi, tôi không biết được cộng đồng của chúng ta ở đây như thế nào. Chỉ có một tín hữu ở đây, chỉ có một sư ở đây mới biết được cái nhu cầu ở xung quanh mình là như thế nào. Thì tôi có cái lời khuyên đó là hội thánh hãy nhìn, hãy xem xung quanh mình có cái nhu cầu nào. Đầu tiên có thể là chúng ta thử đến những các home shelter ở Linh Kinh này để mình học hỏi, rồi để mình phụ giúp họ, để xem biết được một vài cái nhu cầu đó. Rồi xong rồi mình xem thử cộng đồng Việt Nam của mình có nhu cầu gì. Ở nước Mỹ này có nhiều khi chúng ta thấy là người Mỹ, chúng ta đây ai cũng làm, có tiền, nhà cửa đầy đủ hết rồi, chắc họ không có cần
Kính thưa quý vị, tiền bạc chỉ là một, sự thiếu thốn và đổi nhắc chỉ là một phần trong cái nhu cầu của đời sống con người mà thôi. Những người có thể nói là giàu có nhưng mà có nhiều khi họ có những nhu cầu khác. Họ có những nhu cầu về khó khăn trong gia đình của họ, về con cái, vợ chồng. Chúng ta biết được cái nhu cầu đó, tìm hiểu được chúng ta là con dân của Chúa, hãy tìm cách để đáp ứng cái nhu cầu đó. Cầu nguyện với Chúa, xin Chúa giúp cho ta thấy được cái nhu cầu và chúng ta hãy giúp. Và đừng nhắc lại là đừng tiếp giúp để mà lợi dụng cơ hội đó đưa họ vào nhà thờ. Người đời họ sẽ không hiểu được chúng ta giúp thật hay là chúng ta dụ họ biết. Và Chúa không dạy chúng ta là dụ người, nhưng mà Chúa dạy chúng ta phải yêu thương người. Và khi chúng ta yêu thương họ thì chúng ta phải có sự kiên nhẫn. Nhiều khi chúng ta giúp một thời gian chúng ta thấy là không có kết quả rồi chúng ta bỏ, nhưng mà khi chúng ta có kiên nhẫn thì người đó sẽ tìm thấy cái sự yêu thương thật sự của Chúa và họ sẽ đến và họ tìm thấy Chúa. Chúng ta có thể giúp đỡ những người tìm việc làm, giúp cho họ khi mà họ dọn nhà, hoặc là nếu mà chúng ta có rảnh thời gian giữ con họ. Vâng vâng, tôi không biết là cái nhu cầu ở đây như thế nào, nhưng chúng ta hãy nhờ thầy Chúa tìm những nhu cầu đó. Tùy hoàn cảnh, tùy trường hợp, chỉ có quý vị và thánh của Chúa đây biết được cái nhu cầu của mình, và chúng ta phải vâng theo cái lời dạy của Chúa. Đó là chúng ta phải biết yêu thương và đem tình yêu của Chúa đến với họ. Và cảm ơn Hội Thánh là Hội Thánh đã trong mấy năm qua cũng có cầu nguyện và giúp đỡ cho chương trình của các bạn tại Việt Nam. Đó cũng là một trong những cách chúng ta làm việc. Nhưng mà Chúa đã đặt chúng tôi ở Việt Nam để giúp cho những người Việt Nam. Còn quý vị là Chúa đặt ở đây thì tôi cũng kêu gọi Hội Thánh cũng phải biết lo cho những người tại đây nữa. Chúng ta hãy có một cái nhìn của Chúa, chúng ta hãy hợp tác với nhau để mà hầu việc Chúa bằng cách đem tình thương Chúa đến cho mọi người. Xin cảm ơn.